Thưa quý thính giả, nhằm quy định chi tiết một số nội dung liên quan đến thuế thu nhập doanh nghiệp, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư số 20 năm 2026. Việc ban hành thông tư 20 đã bãi bỏ hiệu lực của thông tư số 78 năm 2014 của Bộ Tài chính, sửa đổi bởi thông tư số 96 năm 2015 của Bộ Tài chính. Thông tư 20 có hiệu lực từ ngày 12 tháng 3 năm 2026 và áp dụng từ kỳ tính thuế năm 2025. Trong tiết mục hôm nay, Văn phòng luật sư NH Quang và Cộng sự sẽ giới thiệu một số điểm mới liên quan tới thông tư 20 mà quý vị có thể quan tâm. Điểm mới thứ nhất đó là thông tư 20 quy định về hồ sơ của khoản chi được tính vào chi phí được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế. Bên cạnh các nội dung kế thừa từ thông tư 78, ví dụ như là hồ sơ của khoản tài trợ giáo dục, y tế, khắc phục hậu quả thiên tai, thì thông tư 20 bổ sung quy định về hồ sơ của khoản chi được tính vào chi phí được trừ với một số trường hợp khác. Bên cạnh các nội dung kế thừa từ thông tư số 78 năm 2014 như hồ sơ của khoản tài trợ giáo dục, y tế, khắc phục hậu quả thiên tai, thông tư 20 bổ sung quy định về hồ sơ của khoản chi được tính vào chi phí được trừ với một số trường hợp khác. Ví dụ, hồ sơ của một số khoản chi phục vụ sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp nhưng chưa tương ứng với doanh thu phát sinh trong kỳ. Ví dụ như là đối với chi phí của bên tham gia dự thầu phải bỏ ra cho hoạt động tham gia đấu thầu nhưng không trúng thầu, thì hồ sơ bao gồm: thứ nhất, hồ sơ mời thầu của chủ đầu tư, bên mời thầu. Thứ hai là hồ sơ dự thầu khi tham gia đấu thầu gửi chủ đầu tư, bên mời thầu. Thứ ba là kết quả lựa chọn nhà thầu do chủ đầu tư, bên mời thầu phát hành. Và thứ tư là các hồ sơ khác theo quy định của pháp luật về đấu thầu. Đối với chi phí giới thiệu, marketing sản phẩm, dịch vụ trước khi bán hàng, thì hồ sơ bao gồm báo cáo về chủ trương đầu tư, sản xuất sản phẩm, dịch vụ gửi cơ quan quản lý nhà nước có liên quan theo quy định của pháp luật chuyên ngành hoặc lưu trữ tại doanh nghiệp nếu pháp luật không có quy định về việc gửi báo cáo. Thứ hai là hồ sơ của một số khoản chi có đủ hóa đơn chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt. Ví dụ, đối với trường hợp các khoản chi do doanh nghiệp ủy quyền giao cho người lao động trực tiếp mua hộ hàng hóa, dịch vụ để phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp từ 5 triệu đồng trở lên, mà các khoản chi này được thanh toán bởi người lao động bằng dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt, thì hồ sơ bao gồm: thứ nhất là hóa đơn chứng từ theo quy định của pháp luật về kế toán, hóa đơn chứng từ. Thứ hai là quy chế tài chính hoặc là quy chế nội bộ, hoặc là quyết định của doanh nghiệp quy định về việc ủy quyền hoặc là cho phép người lao động được phép thanh toán khoản mua hàng hóa, dịch vụ để phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp. Thứ ba là chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt của người lao động khi mua hàng hóa, dịch vụ theo ủy quyền của doanh nghiệp. Và cuối cùng là chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt của doanh nghiệp thanh toán lại cho người lao động. Đối với trường hợp mua hàng hóa, dịch vụ từng lần có giá trị từ 5 triệu đồng trở lên, nếu đến thời điểm ghi nhận chi phí mà doanh nghiệp chưa thanh toán, thì doanh nghiệp được tính vào chi phí được trừ khi xác định thu nhập chịu thuế trong trường hợp có hợp đồng mua hàng hóa, dịch vụ, biên bản bán giao hàng hóa, dịch vụ, và khi thanh toán thì doanh nghiệp phải có chứng từ thanh toán không dùng tiền mặt. Cũng cần lưu ý rằng hồ sơ của các khoản chi được tính vào chi phí được trừ là bản chính hoặc là bản sao có chứng thực hoặc là bản sao có đóng dấu của doanh nghiệp hoặc chứng từ điện tử theo quy định của pháp luật. Doanh nghiệp có trách nhiệm lưu giữ, cung cấp đầy đủ hồ sơ liên quan đến các khoản chi phí để phục vụ cho công tác thanh tra, kiểm toán hoặc các trường hợp khác theo quy định của pháp luật. Đồng thời thì doanh nghiệp cũng cần đảm bảo tuân thủ quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước trong trường hợp hồ sơ liên quan đến nhiệm vụ công tác an ninh quốc phòng. Điểm mới thứ hai đó là thông tư 20 bổ sung quy định về thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp trong một số trường hợp. Thứ nhất là đối với hàng hóa xuất khẩu thì thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp là ngày chuyển giao quyền sở hữu theo hợp đồng xuất khẩu hàng hóa. Trường hợp không xác định được thời điểm chuyển giao quyền sở hữu thì thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp được căn cứ theo quy định về cơ sở xác định hàng hóa xuất khẩu của pháp luật về hải quan. Thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp trong một số trường hợp đối với doanh nghiệp nước ngoài. Ví dụ như đối với hoạt động chuyển nhượng vốn, thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp là thời điểm hợp đồng chuyển nhượng vốn ban đầu có hiệu lực theo quy định. Đối với chuyển nhượng chứng khoán, chứng chỉ tiền gửi, thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp là thời điểm chuyển nhượng. Đối với chuyển nhượng chứng khoán phái sinh là hợp đồng tương lai,
Thời điểm xác định doanh thu tính thuế thu nhập doanh nghiệp là thời điểm khớp lệnh mua, bán hợp đồng tương lai của nhà đầu tư trên hệ thống giao dịch của Sở Giao dịch Chứng khoán hoặc thời điểm hợp đồng tương lai đáo hạn. Điểm mới cuối cùng đó là một số quy định về điều khoản chuyển tiếp khi áp dụng thông tư 20. Thứ nhất là đối với các khoản chi được trừ khi tính thuế thu nhập doanh nghiệp phát sinh trước ngày thông tư 20 có hiệu lực, mà tại thông tư 96 năm 2015 của Bộ Tài chính đã quy định cụ thể về điều kiện hồ sơ thì thực hiện theo quy định tại thông tư 96 cho kỳ tính thuế năm 2025. Thứ hai là đối với các khoản chi được trừ khi tính thuế thu nhập doanh nghiệp quy định tại điều 3 thông tư 20 mà chưa được quy định cụ thể tại thông tư 96 thì thành phần hồ sơ áp dụng cho kỳ tính thuế năm 2025 là hóa đơn, chứng từ theo quy định của pháp luật. Trên đây là một số nội dung đáng chú ý của thông tư 20 mà chúng tôi muốn giới thiệu tới quý thính giả. Mong rằng các cá nhân, doanh nghiệp, kiều bào ta tại nước ngoài lưu tâm tới văn bản này khi thực hiện để đảm bảo tuân thủ đúng quy định pháp luật. Cảm ơn quý thính giả đã lắng nghe.